Không phải Thái Bình Dương, không phải Đại Tây Dương mênh mông, mà chính biển Bắc, một vùng biển lạnh lẽo nằm giữa châu Âu, lại là nơi đã cướp đi nhiều sinh mạng hơn bất kỳ vùng biển nào khác trong lịch sử hiện đại. Hàng nghìn con tàu đã biến mất, hàng trăm nghìn người không bao giờ trở về. Và điều đáng sợ nhất là biển Bắc không cần phải ầm ầm nổi giận để giết chết con người. Biển Bắc nằm giữa vương quốc Anh là Na Uy, Đan Mạch, Đức, Hà Lan và Bỉ. Trên bản đồ, nó chỉ là một vùng biển tương đối nhỏ, bị bao bọc bởi đất liền, không hề giống với những đại dương vô tận khác trên trái đất. Nhưng chính đặc điểm đó lại khiến biển Bắc trở thành một cái bẫy chết người. Không giống những đại dương sâu hàng nghìn mét, biển Bắc tương đối nông, phần lớn đáy biển chỉ sâu vài chục đến hơn 100 mét. Khi những cơn bão khổng lồ hình thành trên Đại Tây Dương và tràn vào khu vực này, năng lượng của chúng không bị phân tán xuống đáy sâu mà bị dồn ép lên mặt nước. Kết quả là những con sóng ngắn, dựng đứng và đập liên tục, thứ mà thủy thủ gọi là sóng sát thủ, không cao như sóng đại dương nhưng đủ mạnh để xé toạc thân tàu chỉ trong vài giây. Biển Bắc còn là nơi giao thoa của nhiều hệ thống thời tiết, gió lạnh từ Bắc Cực, gió ẩm từ Đại Tây Dương và những khối không khí ấm từ lục địa châu Âu va chạm trực tiếp với nhau. Điều này khiến thời tiết tại đây có thể thay đổi chỉ trong vài giờ, từ yên ả sang chết chóc. Trong suốt lịch sử, biển Bắc đã chứng kiến những cơn bão được ghi nhận là thảm họa hàng hải tồi tệ nhất châu Âu. Năm 1953, một cơn bão kết hợp thủy triều dâng đã tấn công Hà Lan, Anh và Bỉ. Gió mạnh đẩy nước biển tràn qua hệ thống đê. Điều chỉ trong một đêm, hơn 200-500 người thiệt mạng, hàng chục nghìn ngôi nhà bị nhấn chìm. Nhiều người chết ngay trên giường ngủ khi nước biển lạnh buốt tràn vào nhà mà họ không hề hay biết. Trước đó hàng trăm năm, vào năm 1362, một cơn bão khác được gọi là The Grote Mandrenker hay cuộc chết chóc vĩ đại đã quét qua biển Bắc. Toàn bộ làng mạc biến mất, hàng chục nghìn người chết, đường bờ biển châu Âu bị thay đổi vĩnh viễn. Một số vùng đất từng tồn tại nay nằm sâu dưới đáy biển. Biển Bắc không chỉ giết người bằng sóng, nó giết bằng nước lạnh. Nhiệt độ quanh năm gần như luôn ở mức có thể gây hạ thân nhiệt chỉ trong vài phút. Một người rơi xuống biển thường không có quá 10 phút để sống sót. Hàng nghìn xác tàu nằm rải rác dưới đáy biển Bắc, từ tàu buôn thời Trung Cổ, tàu đánh cá đến tàu chiến hiện đại. Trong Thế chiến thứ nhất và thứ hai, biển Bắc trở thành chiến trường hải quân khốc liệt. Miền biển, tàu ngầm, bão tố, tất cả cùng tồn tại. Nhiều con tàu không bị đánh chìm bởi kẻ thù mà bởi chính biển cả. Ngay cả trong thời bình, tai nạn vẫn tiếp diễn. Năm 1988, giàn khoan dầu PP Alpha ngoài khơi Scotland phát nổ. Trong vòng chưa đầy 2 giờ, 167 người thiệt mạng. Nhiều người không chết vì lửa mà vì nhảy xuống biển lạnh trong tuyệt vọng. Biển Bắc đã chứng minh rằng công nghệ hiện đại không đồng nghĩa với an toàn tuyệt đối. Dưới đáy biển Bắc là một trong những trữ lượng dầu khí quan trọng nhất châu Âu. Hàng trăm giàn khoan được dựng lên giữa vùng biển nổi tiếng nguy hiểm này. Những người làm việc ở đây đối mặt với gió mạnh cấp bão, sóng cao hàng chục mét và nhiệt độ có thể giết người chỉ trong vài phút. Trực thăng vận chuyển công nhân phải bay trong điều kiện mà chỉ một sai sót nhỏ cũng có thể gây thảm họa. Nhiều vụ rơi trực thăng đã xảy ra, không phải lúc nào cũng do lỗi con người mà vì biển Bắc đơn giản là không tha thứ cho sai lầm. Điều khiến biển Bắc trở nên nguy hiểm không chỉ là những cơn bão dữ dội mà là sự yên lặng lừa dối. Có những ngày biển phẳng lặng, sương mù dày, đặc, tầm nhìn gần như bằng không. Một con tàu có thể đi chệch hướng chỉ vài phút và không bao giờ được tìm thấy nữa. Không có ánh mặt trời nhiệt đới, không có làn nước xanh trong biển Bắc xám, lạnh và vô cảm. Nhiều thủy thủ sống sót sau tai nạn nói rằng điều ám ảnh nhất không phải là lúc con tàu chìm mà là khoảnh khắc biển lặng trở lại như thể chưa từng có ai tồn tại ở đó. Ngày nay, con người bước vào biển Bắc với công nghệ tối tân hơn bao giờ hết. Vệ tinh theo dõi thời tiết theo thời gian thực. Radar quét sóng có thể phát hiện bão từ hàng trăm km. Những con tàu hiện đại được chế tạo bằng thép dày, trang bị hệ thống định vị và liên lạc toàn cầu. Nhưng tất cả những điều đó không đồng nghĩa với sự an toàn tuyệt đối. Biển Bắc vẫn là nơi mà thiên nhiên có thể thay đổi chỉ trong vài giờ. Một cơn bão hình thành nhanh hơn dự báo. Một đợt gió lạnh đột ngột từ Bắc Cực tràn xuống. Một sai số nhỏ trong định hướng và con tàu có thể rơi vào vùng sóng nguy hiểm mà không kịp thoát ra. Ngay cả những giàn khoan dầu, biểu tượng của sức mạnh công nghiệp cũng phải đầu hàng trước biển Bắc. Khi bão lớn tiến đến, hàng trăm công nhân buộc phải sơ tán bằng trực thăng trong điều kiện gió giật dữ dội. Không phải vì thiết bị yếu kém mà vì không một công trình nhân tạo nào có thể thách thức biển cả. Đối với ngư dân, biển Bắc còn khắc nghiệt hơn. Họ ra khơi mỗi ngày, biết rõ rằng nếu có sự cố xảy ra, thời gian sống sót của họ chỉ được tính bằng phút. Nước biển lạnh buốt không cho cơ hội thứ hai. Nhiều người mất tích mà không để lại dấu vết, không tín hiệu cầu cứu, không xác tàu, chỉ có sự im lặng. Biển Bắc không quan tâm đến lịch trình, công nghệ hay kinh nghiệm. Nó không phân biệt tàu cổ hay tàu hiện đại. Khi nổi giận, nó đối xử với tất cả theo cùng một cách. Và chính trong vùng nước này, con người buộc phải thừa nhận một sự thật không thể chối cãi.
Dù đã chinh phục bầu trời và không gian, chúng ta vẫn bất lực trước cơn thịnh nộ của đại dương. Biển Bắc không phải là vùng biển lớn nhất, không phải sâu nhất, không phải nổi tiếng nhất, nhưng nó là một trong những nơi tàn nhẫn và trung thực nhất trên trái đất. Nó không hứa hẹn, không cảnh báo, không cho cơ hội thứ hai. Và có lẽ chính vì vậy mà suốt hàng trăm năm qua, biển Bắc vẫn khiến con người vừa sợ hãi, vừa không thể rời bỏ.